Bố ơi. Bố đây. Ra có tiền bố bìm. Bố không có tiền đâu. Đây, con xem đi. Không có gì nè. Sao bố đi đâu chứ? Tại con hôm trước mà mẹ thu hết tiền bố rồi. Chị mẹ. Mẹ bố. Chị bố bìm ra coi. Oh no! Tiền của tôi đâu? Ảo thật đấy. Hôm nay thì X2 sát thương nha. Ôi trời ơi. Không biết. Bố có sao không?